độ tùy tính nó cao hơn và nổi tiếng nhất là cái emax để tôi đi cả. And of course, becoming a popular material is called the zirconium dioxide material. Và một cái loại sứ cũng rất là phổ biến đó là Ziconia, Ziconium dioxide, cái sứ Ziconia. So all these materials, as you can see here, we can use ask from the lab, or if you have a chairside CAM machine, you can also process this chairside directly by yourself. Thì các cái loại vật liệu sứ này thì chúng ta sẽ có chúng ta có thể order, tức là chúng ta có thể yêu cầu từ bên lab để chúng ta đặt, người ta làm, hoặc là để chúng ta có cả cái hệ thống cắt kem tại ghế, tại phòng khám thì chúng ta có thể lựa chọn các cái block này để chúng ta sản xuất. So now here you have actually quite differences in the strength, in the flexural strength. You can see these materials are more on the weaker side. Then if you look at Emax, already 530 megapascals of flexural strength. So this one already very good strength where you can do most of the applications. But then of course if you look at Ziconia, we are in between 600 and 1200 megapascals of flexural strength. This is much stronger. Chúng ta có các cái loại vật liệu thì có những cái độ bền khác nhau. Cũng như với Emax thì chúng ta có độ bền là 530 thì là cũng rất là cao rồi. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng có các cái loại sứ Ziconia thì cái độ bền là từ 600 đến 2 thì nó rất là bền. And another thing is fracture toughness. You can see also from here to here increasing strength. Cũng như là về cái độ kháng đứt gãy thì nó cũng tăng dần từng cái nhỏ. And so if you look at the indication, it's also quite different, right? So here this material is very good for inlays, onlays, and veneers. But then if you want to do crowns you can do very nicely with Emax and a short, like a free span bridges up to second premolar, you can do with Emax also. Thì một cái loại vật liệu này cũng có rất là nhiều cái chỉ định khác nhau, chẳng hạn như gọi các loại sứ, các cái loại vật liệu nhỏ thì được thì chúng ta phù hợp để làm các cái inlay, outlay hoặc là các cái veneer. Còn với Emax thì chúng ta cũng có thể sử dụng để làm veneer, inlay, outlay, cũng như là chúng ta cũng có thể chỉ định là để làm các cái màng cũng rất là tốt. But if you want to do long span bridges, multi-unit bridges, and also replacing molders, that's when you have to select Ziconia. Và một điều Emax thì nó cũng có thể chỉ định để làm các cái câu cắn được đến phá đơn vị ở cái khung răng cổ nhỏ. Và nếu như chúng ta cần phải làm các cái câu răng dài hơn, các cái nhịp dài hơn, là các cái khung răng trường thì chúng ta sẽ phải chỉ định các vật liệu sứ có độ bền cao hơn như là Ziconia. So now, why Ziconia? Of course, it's a very strong material. It's biocompatible, so it's metal free, but because of the strength, you can actually do these, let's say, long span bridges and molar bridges. That's actually where you need it. Như vậy Ziconia có độ bền cao, có tính tương hợp sinh học tốt, và nhờ vào độ bền cao như vậy thì cái phạm vi chỉ định nó cũng sẽ rộng hơn, có thể chế tạo các cái câu răng dài kích thước lớn hơn. So you can have, usually when you order Ziconia from the lab, they will build this from the disc most of the time, because for them it's more efficient. Because they can build out of this disc, they can build between 20 and 25 restorations, depending on the size. It's just a wake up, yeah, it's just a wake up. Để cho mọi người được cùng thì khi mà sử dụng vật liệu sứ Ziconia thì trong lab thì người ta sẽ cắt từ các cái đĩa lớn hơn thì nó có thể cắt được nhiều được thân hơn. Một cái đĩa như vậy có thể cắt được 20 đến hơn 20 cái đơn vị. So and also from this disc you can make a very long bridge. But for when we do a chair side, when you have like a Cerex system, for example, a chair side system, you're actually looking of 3 maximum 4 unit bridge. Còn với các cái block, các cái khối Ziconia, các cái hệ thống chair side, các cái hệ thống cắt kem tại ghế thì thường chúng ta sẽ chỉ dễ dàng nó trong khoảng phạm vi câu răng khoảng 3 đơn vị thôi.
So originally, zirconia is not a glass ceramic. You know, there is no glassy matrix. It is polycrystalline. Okay? So you cannot etch like a glass ceramic. When you want to cement a glass ceramic, you will etch with hydrofluoric acid to make it rough, and then you will silanize. But this is not possible with zirconia. So zirconia has no glassy matrix. So if you want to etch, it doesn't work. So we need to have some other protocol to bond to zirconia, which I will tell you in a minute. But you know, because there is no glassy matrix inside, originally these materials are more opaque, not so translucent like glass ceramics. Thì về mặt bản chất á, thì sự zirconia là không phải là sự thủy tinh, tại vì trong thành phần cấu tạo là không phải kiểu thủy tinh, mà nó là sự oxy đá tinh thể. Thì nó không có thành phần khung thủy tinh ở bên trong á, thì như vậy chúng ta không thể dạng nó được, chúng ta không thể soi mòn nó để tạo ra các cái ví dụ để chúng ta có thể sai lên nó cái đó để tạo lưu giữ dạng. Mà để thực hiện quy định dạng cho zirconia chúng ta cần phải có một quy định khác, là không dùng cái quy định giống như là cái sự thủy tinh. So when I say reasonable aesthetics, it means okay aesthetics. Thì vì Not excellent aesthetics. vì không có nhiều cái thành phần khung thủy tinh bên trong, nên là thường là cái sự zirconia, cái sự tinh thể thì nó không có cái độ trong, thường là sẽ có độ đúng cao hơn. Và vì nó có độ đúng cao như vậy thì tính thẩm mỹ nó chỉ ở mức chấp nhận được thôi, tức là nó vừa phải, nó không có thẩm mỹ là không có quá xuất sắc. So and of course one of the things that we had observed in the past was some chipping of zirconia, because if you want to make zirconia really beautiful, you need to do a layering, glass ceramic layering on the top. But the glass ceramic on the top, the layering ceramic, is much weaker, and that's why you have chippings. Yeah, you have some chippings here. You can see a whole chip area. So in some of the clinical studies, after 3 years, you had already 25% of chipping. Thì một trong những vấn đề lâm sàng thường gặp nhất với cái sự zirconia đó là các cái mảng và vỡ cái phân xứ phụ. Tại vì tôi hiểu là vì zirconia là không có tính thẩm mỹ, nên khi mình đục, nên khi mình muốn tạo được một cái có độ thẩm mỹ cao thì chúng ta phải đắp xứ lên cái đó. Nhưng mà cái phân xứ đắp lên bề mặt đó thì độ bền nó rất là thấp, nên là nguy cơ mảng vỡ cái phân xứ rất là cao. Thì có một số nghiên cứu kéo dài đến 3 năm, theo dõi đến 3 năm thì chúng ta thấy là cái tỷ lệ mảng vỡ của cái xứ phụ, cái xứ zirconia thì nó có thể lên đến 25%. So now the big trend that is really recommended if you do posterior zirconia, that you have no layering ceramic on the top. You make it monolithic. So out of one piece of zirconia. Thì đó là lý do vì sao ngày nay ấy, thì khi mà chúng ta làm cái cục phân chân sau á, thì người ta sẽ khuyến cáo chúng ta nên làm cái cục phân nguyên khối, cho nên chúng ta sẽ làm nó nguyên một khối công thức cái khối zirconia, chúng ta không có phụ xử lên trên. Yeah. Okay, now I would like to show you why zirconia is so strong. Thì bây giờ chúng ta sẽ xem là vì sao mà cái sự zirconia nó lại bền, nó lại cứng. So if you have a zirconia, usually you have a so-called tetragonal polycrystals inside. Thường á, thì thường cái zirconia thông thường á, thì chúng ta sẽ có cái pha tinh thể ở dạng đa giác, từ giác. Now if you have a little crack here, you can see a little crack tip. And the crack, of course, once there is a little crack, the crack wants to propagate through the material. But once there is this energy of the crack, this tetragonal crystal, they can change into another shape of the crystal. We call it monoclinic crystals. Thì như vậy chúng ta thấy là trong cái thành phần cấu tạo của cái zirconia thông thường thì nó sẽ cái pha tinh thể dạng từ giác nó sẽ chiếm đa số. Thì khi nó có một cái vết nứt nó khởi phát thì các cái tinh thể dạng từ giác này nó có khả năng thay đổi hình dạng để nó chuyển thành cái dạng monoclinic, tức là dạng đơn ta. So you can see along this crack tip, the crystals change from monoclinic to from tetragonal to monoclinic. And the thing is, the volume of the monoclinic crystals are higher. So it's a higher volume. So these crystals are 4.5%
higher volume. So if they have a higher volume, they can stop the crack. They can compress this crack. Khi dọc theo cái vết nứt đó thì các cái tính thời gian tự giác nó sẽ chuyển sang cái hình dạng delta, và vì cái dạng delta thì nó có thể tích lớn hơn khoảng 4,5% so với cái dạng tự giác.